tên là Cổng Trời, được mệnh danh là tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam. Đó là đỉnh đèo nào? Mời các bạn cùng chúng tôi khám phá. Vị trí chính xác Cổng Trời Sapa chính là đỉnh đèo Ô Quy Hồ. Đỉnh đèo có độ cao là 2035 m so với mực nước biển, nằm trên đường quốc lộ 4D nối liền hai tỉnh Tây Bắc là Lào Cai và Lai Châu. Nếu bắt đầu di chuyển từ trung tâm thị trấn Sapa, bạn đi theo đường lên Thác Bạc và trạm Kiểm Lâm, Trạm Tôn. Đoạn đường này khoảng 16 km, bạn đã tới đỉnh đèo Ô Quy Hồ. Không chỉ là địa điểm check-in siêu chất mà đường lên Cổng Trời Sapa cũng vô cùng thú vị, chinh phục hàng ngàn lượt du khách tìm đến Sapa mỗi năm. Mỗi mùa khác nhau, Sapa lại mang vẻ đẹp khác nhau. Đến Sapa vào từng tháng tại Cổng Trời Sapa sẽ cảm nhận khác nhau về nơi này. Tháng 1, Sapa chìm trong mùa đông. Nếu may mắn, bạn sẽ được ngắm tuyết, một trong những đặc điểm khí hậu hiếm thấy ở Việt Nam. Tuy nhiên, vào những ngày có tuyết hoặc tuyết đang tan, đường lên Cổng Trời Sapa sẽ rất nguy hiểm do trơn trượt. Bạn cần hết sức cẩn trọng. Đứng trên Cổng Trời Sapa vào tháng 1, bạn có cơ hội tận mắt ngắm tuyết trắng đọng trên từng tán cây, ngọn cỏ và cành tuyết rơi trắng xóa cả một vùng. Tháng 2, mùa hoa đào. Khi thời tiết ấm dần lên, bạn sẽ có cơ hội ngắm hoa đào chớm nở. Từ Cổng Trời Sapa, phóng tầm mắt nhìn xuống dưới thung lũng sẽ lấp ló màu hồng nhạt của những tán đào rừng, xen kẽ với màu xanh của lá non đâm chồi. Tháng 3, mùa hoa mận. Hoa mận thường nở sau hoa đào một thời gian. Do đó, tháng 3 thường là thời điểm lý tưởng nhất để ngắm hoa mận. Trên đường đi đến Cổng Trời Sapa, du khách sẽ được nhìn những rừng mận trắng buốt trên các sườn đồi. Tháng 4, khí hậu ôn hòa. Vào tháng 4, thời tiết Sapa rất đẹp, không quá nóng và cũng không quá lạnh. Thời điểm này cũng cho du khách nhiều cơ hội ngắm cảnh quan bao quát từ Cổng Trời ở Sapa. Tháng 5, mùa nước đổ. Từ Cổng Trời Sapa, bạn sẽ quan sát nước tràn vào các thửa ruộng bậc thang. Vào những ngày có nắng, mặt nước sẽ phản chiếu lại ánh mặt trời giống như hàng ngàn tấm gương nhỏ sáng lấp lánh, tạo nên một cảnh tượng hết sức hùng vĩ. Tháng 6, mùa mạ non. Thời điểm này, người đồng bào bắt đầu cấy lúa khắp các thửa ruộng bậc thang. Màu bạc của nước sẽ được phủ dần bằng màu xanh của lá mạ. Tháng 7, mùa lúa non. Thời tiết mát mẻ. Sau một tháng cấy lúa bắt đầu mọc lên xanh mơn mởn, xen lẫn với màu xanh vốn có của thảm thực vật rừng nguyên sinh. Tháng 7 cũng là tháng Sapa đón rất nhiều lượt khách đến để tránh nóng từ các thành phố lớn. Cổng Trời Sapa vì thế cũng tấp nập hơn. Tháng 8, mùa lúa trổ đồng. Những thửa ruộng bậc thang hùng vĩ chuyển dần từ màu xanh lá sang màu vàng ươm, báo hiệu mùa thu hoạch sắp tới. Đường lên Cổng Trời Sapa sẽ tràn ngập màu vàng xen lẫn màu xanh của rừng nguyên sinh. Tháng 9, mùa lúa chín.
cũng là thời điểm Sapa thu hút khách du lịch nhất, khi mà những lớp ruộng bậc thang bắt đầu ngả sang màu vàng óng tuyệt đẹp, làm ngỡ ngàng khách tham quan. Đứng trên cổng trời Sapa, bạn có thể nhìn thấp thoáng những cánh ruộng bậc thang hùng vĩ màu vàng óng ra ngút tầm mắt tuốt tận chân trời. Tháng 10, mùa vàng, mùa gặt. Đến Sapa vào tháng 10, bạn có thể bắt gặp màu vàng của những thửa ruộng bậc thang chín muộn. Bên cạnh đó là khung cảnh người đồng bào đi gặt lúa, được cảm nhận mùi lúa thơm thoang thoảng trong không khí, mùi ngày mùa, mùi khói đốt rơm đốt rạ. Nhìn xa xa những làn khói bay trong bầu trời tạo lên hiệu ứng khói lam chiều tuyệt đẹp. Tháng 10 cũng là mùa thu của Sapa, rất đẹp và lãng mạn. Tháng 11, mùa săn mây. Sapa bước vào mùa đông với thời tiết se lạnh. Đây là thời điểm nhiều mây và sương mù nhất năm ở thị trấn này. Đến cổng trời vào sáng sớm tinh mơ, bạn sẽ thấy mây mờ giăng lối, cảm giác với tay có thể chạm vào mây ở ngay trước mặt. Tháng 11 cũng là mùa đi trekking của những ai đam mê du lịch khám phá. Còn tại cổng trời, bạn sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng biển mây vô cùng hùng vĩ. Tháng 12, sương mù. Thời tiết Sapa tháng 12 bắt đầu lạnh hơn, sương mù nhiều hơn trong ngày và cũng dày hơn. Nhiều người không thích đến Sapa vào thời điểm này và ngược lại, nhiều người đặc biệt thích đến Sapa vào những ngày sương mù để lang thang khắp thị trấn để cảm nhận cái lạnh nhưng lãng mạn và rất tình, để ngắm cổng trời sương khói mờ như này. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã xem kênh của chúng tôi. Rất mong quý vị và các bạn hãy đăng ký kênh, nhấn nút chuông, like, share, comment để ủng hộ chúng tôi. Nếu các bạn cần đặt phòng, khách sạn, vé máy bay, visa, hộ chiếu, thuê xe ô tô cho các chuyến đi du lịch và nghỉ dưỡng của các bạn, chúng tôi cam kết không trích lợi nhuận từ việc làm cho quý vị và các bạn. Mục tiêu của chúng tôi là xây dựng cho quý vị và các bạn một kênh thông tin bổ ích và lý thú nhằm phục vụ cho chuyến đi du lịch nghỉ dưỡng của bạn và gia đình bạn một cách chuyên nghiệp nhất. Xin cảm ơn.